Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với Anime Wiki. Ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau trở lại với guồng quay của manga Black Clover, nơi trận chiến cực kỳ gay cấn ở Space đang đến giai đoạn cao trào. Toàn bộ những tinh hoa, những chiến binh mạnh nhất của Clover và Heart, 3 trên 4 đại tinh linh, tất cả đều đang tế tựu ở quê hương của Juno. Bên cạnh đó, Tabata vẫn bỏ ngỏ khả năng sống sót của Nurse sau time skip. Cái chết của Harmon và Siren đã cảnh tỉnh rằng ở thời điểm này của bộ truyện những nhân vật nổi bật vẫn có thể bỏ mạng. Vậy manga Black Clover 283 có gì đặc biệt? Hãy cùng nhau tìm hiểu điều đó nhé anh em. Khởi đầu chương truyện là hình ảnh con ma thần đã bị chảy làm đôi và sẽ chẳng có pha lộn cái bàn hay cái ghế nào ở đây nữa rồi. Có nghĩa là Asta, một thanh niên mới luyện tập thành thạo đồng hóa vài tiếng trước, đã giết chết một con ma thần chỉ bằng cách đâm cây kiếm vào người nó và kéo đi một đường thẳng. Vâng, rõ ràng là Tabata đang dùng mọi cách để cho chúng ta thấy được sức mạnh quá vượt trội của Asta so với phần còn lại của thế giới. Ma thần là những sinh vật chỉ có trong truyền thuyết, nó mang trong mình lượng ma lực cực lớn, đến mức có thể đàn áp gần như toàn bộ ma pháp trên thế giới. Chúng ta có thể thấy Mereoleona dù rất cố gắng nhưng vẫn không thể gây cho nó một vết xước trên cơ thể. Rõ ràng Asta đã vượt lên trên tất cả và đang ở một cấp độ sức mạnh vô cùng khủng khiếp. Bên cạnh đó, nhát chém ngọt ngào của sát quỷ kiếm đã cứu Clover và mang về chiếc đầu lâu thứ hai cho vương quốc. Khá ngạc nhiên khi trong khoảnh khắc huy hoàng này, Tabata không cho chúng ta thấy thái độ của Damnatio cùng đồng bọn. Nhưng chắc chắn một điều rằng khi chứng kiến pha gáy khét lẹt của Asta, họ đã nhận ra sai lầm và tự hiểu ác ma cũng có ác ma this, ác ma that. Không thể đánh giá con người qua vẻ bề ngoài, và chiến công này của Asta thêm một lần nữa đánh thẳng vào chế độ phân biệt giai cấp nặng nề của Clover. Giai cấp quý tộc được tạo mọi điều kiện để phát triển sức mạnh. Vậy giờ đây khi đối mặt với thảm họa, chúng làm được gì ngoài việc chắp tay cầu nguyện cho phép mau? Trong khung ảnh tiếp theo là một khoảnh khắc rất thú vị. Gimodelo có thể đứng lên bờ vai của Asta mà không hề bị ảnh hưởng bởi triệt ma pháp. Nó khiến tớ tự đặt ra câu hỏi rằng sẽ ra sao nếu Nurse trao tặng một trong những ác ma của anh ta cho não cơ. Chúng ta cũng chưa từng nghe đoàn phó nhắc đến khái niệm khế ước vĩnh viễn với ác ma, vậy nên điều này hoàn toàn có thể xảy ra. Hơn nữa, Nurse đang đối diện với nguy cơ bỏ mạng nếu Asta xuất hiện đúng lúc hoặc trong tình huống nguy cấp của trận chiến. Không khó hiểu nếu tập đoàn ác ma của Asta ra đời. Còn về phần não cơ, phát trẻ đôi ma thần không thể khiến Asta vui mừng. Thông qua Gimodelo, cậu biết được Nurse đang gặp nguy hiểm và vấn đề cấp thiết lúc này là phải đến Space nhanh nhất có thể. Tuy vậy, khoảng cách từ Clover đến Space không gần, cưỡi kiếm đến nơi thì chỉ có hốt xác ông anh đem về. Nurse thì đang mải mê với kế hoạch đánh bom liều chết nên vụ dịch chuyển cũng không khả quan nữa rồi. Ngay lúc này, 5 phút huy hoàng của Asta đã vụt tắt, trạng thái đồng hóa biến mất và não cơ trở lại với bộ dạng cùi bắp như hôm nào. Một vùng không gian bất ngờ xuất hiện và dịch chuyển Asta đến một pháo đài. Trong bản spoil, tớ đã nghĩ đây là căn cứ của nhóm Mars và Kim Cương Bát Tướng. Tuy nhiên khi quan sát khung ảnh này, có thể nhận thấy đây đích thị là trụ sở của căn cứ Hắc Bộc Ngưu Đan, và dựa vào những đôi giày trước mặt Asta, có thể nhận ra cặp giày cao gót này là của Vanessa, kế đến là Gray, Finron và ở phía sau là Goucher. Vì Henry không thể đứng gần đồng đội nên người còn lại rất có thể là Jorah hoặc Magna. Sự trở lại của Hắc Bộc Ngưu ở thời điểm này là nguồn sức mạnh bổ sung rất lớn cho Asta. Cả nhóm có thể thông qua ma pháp của Finron để đến Space, hoặc lập hẳn hoi một kế hoạch quậy tung ma quốc như cách họ từng làm trong trận đại chiến với tộc Elf trước đó. Chúng ta cũng sẽ được thấy khoảnh khắc thú vị khi Libe sát cánh cùng với chú mèo Row trên chiến trường, hay được chứng kiến khung cảnh Asta kết hợp với lữ đoàn gương của Goucher để tạo ra 12 đồng hóa Asta lao thẳng và đập cho Dante không trượt phát nào. Sự trở lại của Magna và Jorah sau time skip thực sự rất thú vị. Họ là những thanh niên tự cày lever, và thường thì những lúc như vậy, nhân vật sẽ được thức tỉnh một giới hạn sức mạnh mới vô cùng đáng nể. Chính vì thế, cấp độ sức mạnh hiện giờ của Magna và Jorah thực sự gây ra rất nhiều tò mò. Ở một diễn biến khác, tình thế đang trở nên cực kỳ khó khăn cho Space. Lũ ác ma cấp thấp tràn ra từ Minh Phủ ngày một nhiều. Chúng tỏa ra khắp nơi và bắt đầu quá trình tàn sát người vô tội. Lực lượng quân cách mạng nhanh chóng thiết lập đội hình chiến đấu. Chàng người tuyết Makusa cũng thể hiện sức mạnh khi cùng với Sally dùng ma pháp bảo vệ người dân, sau đó dịch chuyển họ đến nơi an toàn bằng ma pháp không gian của Vantos. Hẳn anh em từng nghe tớ nhắc đến thông tin rằng Makusa được thiết kế dựa trên chàng ca sĩ Daisuke Sakuma của nhóm nhạc Snowman, những người đã trình diễn ca khúc Opening 11 của Black Clover. Và bất ngờ hơn khi Tabata thiết kế hẳn Snowman Magic cho anh chàng. Đây là một pháp thuật thực sự có lợi trong môi trường tuyết của Space. Hy vọng Makusa sẽ làm nên một điều gì đó đặc biệt trong phần tiếp theo của Space này. Tuy vậy, ở đâu cũng có anh hùng và ở đâu cũng có thằng khùng thằng điên. Mặc cho Makusa và Sally đang thắt cơ mông để hỗ trợ người dân, thì như mọi khi đấng Seke vẫn thà hy sinh chứ không chịu ra trận, bằng cách đứng trong khu vực an toàn, triệt tiêu tinh thần đối thủ bằng cách buông lời thách thức ác ma.
Vâng, thành thật mà nói thì có sự hiện diện của đấng ở đây tớ cũng cảm thấy phần nào bớt lo lắng. Mấy tên 22 thường sống lâu và dài lắm anh em ạ. Tuy vậy những nỗ lực tấn công cả tinh thần lẫn thể xác của team Clover vẫn không thể nào ngăn cản được số lượng quá lớn của ác ma. Trước đây Lolo Petrica từng nói chỉ những pháp sư cấp 1 trở lên mới có thể tham chiến tại Space. Rõ ràng là nữ hoàng này đã nhận định vô cùng chính xác. Số lượng ác ma quá áp đảo đã khiến nhóm Sally dần thất thế, và ngay lúc này Fuegoleon cung hỏa tinh linh xuất hiện. Với tinh thần trượng nghĩa của một hoàng tộc gương mẫu, chàng đoàn trưởng điển trai không thể đứng nhìn người dân vô tội bị tàn sát. Trước đó anh cùng Nozel và Dorothy nhận nhiệm vụ xử lý những tông đồ hắc ám, sau đó sẽ hỗ trợ nhóm Nash tấn công Hắc Tam và giải cứu đồng đội. Sau khi Nahama và Lilith xuất hiện, Nash đang rất cần người cầm chân chúng để tiêu diệt Maurice. Khi ấy chúng ta đã hy vọng rằng Fuegoleon sẽ xuất hiện. Tuy vậy giờ đây với việc anh ở bên ngoài lâu đài thì kèo này thực sự khó cho Nash rồi anh em ạ. Bên cạnh đó chúng ta có thể thấy sau time skip, kích thước của Salamander đã to lên rất nhiều. Trước time skip, tinh linh này có thể đứng trên bàn tay của Fue, thì giờ đây đoàn trưởng Hồng Liên đã cưỡi được lên lưng của nó. Thậm chí nếu so sánh với phiên bản Salamander bên cạnh Phanna khi ở khu rừng phù thủy, thì nó bây giờ còn to hơn khá nhiều. Sức mạnh của tinh linh sẽ tỷ lệ thuận với kích thước, và với vai trò là một trong những người mạnh nhất trên chiến trường, Fuegoleon nhanh chóng thể hiện sức mạnh của mình. Những hơi thở của Salamander ngay lập tức thiêu rụi ác ma cấp thấp. Tuy vậy số lượng của chúng lớn đến mức dù nhiệt tình khạc đến mức khô cả cổ họng, nhưng Salamander và Fuegoleon vẫn không thể ngăn cản được bước tiến của ác ma. Ngay lúc này một tia sáng bất ngờ xuất hiện và tiêu diệt 3 con ác ma. Đó là đòn tấn công kết hợp với rune cực kỳ mạnh mẽ. Nó cũng tinh tế đến mức những người trong tầm ảnh hưởng không hề chịu bất kỳ thương tích nào, khiến cho quân cách mạng và nhóm Makusa tỏ ra vô cùng bất ngờ. Và trong điệu nhạc hào hùng, nhóm chiến binh từ Hearth xuất hiện. Luke, Noel, Nero, Mimosa, Chami, Leopold, nhóm linh vệ và đặc biệt là có sự hiện diện của Patry. Vậy là Phanna và Veto đã không tham gia trận chiến lần này. Họ rất có thể phải ở quê nhà để bảo vệ con trai của Liz và vương quốc Hearth rồi. Với sát khí đằng đằng, Gaza dẫn đầu biệt đội báo thù. Trước đây anh chàng thường xuất hiện với sự lạnh lùng bình tĩnh, nhưng giờ đây Gaza đang thực sự rất nổi giận. Cơ mà Kurtz bị bắt cóc thì ai mà giữ bình tĩnh được cơ chứ. Bên cạnh đó chiêu thức vừa rồi rất có thể là do Gaza thực hiện. Bằng khả năng kiểm soát tài tình, anh đã khéo léo dùng rune che chắn cho 3 người lính quân cách mạng, khiến đòn tấn công của mình chỉ tiêu diệt ác ma và hoàn toàn miễn nhiễm với con người. Đứng sau Gaza, Chami cũng xuất hiện với hình ảnh nghiêm túc hiếm thấy. Cô khoanh tay với ánh mắt nghiêm nghị. Rõ ràng chế đại đã nổi giận sau khi biết tin Juno bị Zenon hấp từ Clover hấp sang Space và đang rất nóng lòng muốn báo thù cho anh yêu. Về phần Luke, Noel và Leopold, họ đã có 2 ngày để học tập ma pháp tối thượng từ tộc Elf. Với gương mặt tự tin thế này thì dường như nó đã thành công rồi. Trước đây trong trạng thái mệt mỏi, Noel vẫn gây những khó khăn nhất định cho Vanica khi ở ngưỡng 70% sức mạnh hắc ám. Cú xiên khi đó dù không thể lấy mạng được cô ta, nhưng đã khiến Vanica cảm thấy hứng thú và tha mạng cho Noel. Trong trận tái chiến lần này, với ma pháp tối thượng trên tay, liệu Noel có đủ sức để đối đầu với Vanica 100% sức mạnh hắc ám? Đó chắc chắn sẽ là một trong những trận chiến hấp dẫn nhất trong lịch sử Black Clover. Vậy là lúc này gần như toàn bộ lực lượng tiến công Space đã tham chiến. Asta và phần còn lại của Hắc Bộc Ngưu cũng sẽ sớm xuất hiện thôi. Một trận chiến hoành tá tràng nên họ sẽ đối đầu với hai ác ma cao cấp của Minh Phủ, những kẻ được đánh giá mạnh bằng 2 đến 3 đoàn trưởng, đối mặt với Hắc Tam 100% sức mạnh. Rất có thể số lượng ác ma từ các tầng sẽ không chỉ dừng lại ở con số 2. Câu chuyện sẽ trở nên hấp dẫn hơn rất nhiều nếu Tabata cho Lucifer xuất hiện. Đó mới là trận chiến thực sự của Asta, nơi não cơ sẽ tỏa sáng nhất lục địa. Trong chương sau, chúng ta sẽ được chứng kiến một trận chiến khủng khiếp bên ngoài lâu đài Space, và có lẽ Tabata sẽ chuyển hướng một chút về Nox. Đó cũng là lúc câu trả lời sống hay chết của đàn phó này được tiết lộ. Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.